Trong quá trình thai nghén, chúng tôi được thừa hưởng đặc tính di truyền của bố mẹ. Nhưng các đặc tính đó truyền từ thế hệ này sang thế hệ sau như thế nào? Đó chính là khám phá vĩ đại đầu tiên của chúng ta. Quy luật kế thừa. Giữa thế kỷ 19, một tu sĩ Augustine có tên là Gregor Mendel đã nảy ra nhiều câu hỏi về sự kế thừa sinh học trong quá trình thực hiện một loạt thí nghiệm. Mendel là một người rất tò mò và yêu thiên nhiên. Ông thích nghiên cứu nhiều lĩnh vực, từ thực vật đến khí tượng và cả thuyết tiến hóa. Làm việc trong một tu viện tại Cộng hòa Séc ngày nay, ông bắt đầu công trình nghiên cứu của mình bằng cách lai tạo nhiều giống đậu Hà Lan với nhau, sau đó quan sát những đặc tính trên thế hệ con. Tại sao ông lại chọn đậu Hà Lan? Ông nói đơn giản, chỉ vì nó thú vị. Mendel nhận thấy khi lai giống đậu trơn với đậu nhăn, kết quả thu được là thế hệ đậu con trơn, chứ không trộn lẫn hai đặc tính như ông nghĩ. Tuy nhiên, khi ông lai thế hệ con với nhau, sự pha trộn xuất hiện. Thế hệ thứ hai có cả trơn và nhăn. Ông tiếp tục thí nghiệm, cố gắng tìm hiểu xem cơ chế sinh học nào gây nên sự biến mất của một loại đặc tính nhất định ở thế hệ đầu tiên và chỉ xuất hiện trở lại vào thế hệ thứ hai. Một ngày sau, ông đếm số lượng hạt đậu ở thế hệ thứ hai. Những hạt có đặc điểm vỏ nhăn, tỷ lệ chính xác là 1/4. Điều Mendel quan sát được trong các thí nghiệm của mình là hiện tượng sinh học mà ngày nay được gọi là tính trộn và sự phân ly, nhưng chỉ có Mendel biết điều đó. Thí nghiệm của ông tạo ra một số hiện tượng lạ mà theo ông, mọi người phải chú ý đến ghi chép của tôi. Tức là kết quả khi ông lai nhiều giống đậu Hà Lan với nhau, đặc tính lặn chỉ thể hiện trong 1/4 thế hệ đời thứ hai. Đối với Mendel, đây chính là bước ngoặt. Lần đầu tiên, ông có thể chứng minh rằng các đặc điểm của thế hệ kế tiếp được thừa hưởng theo một tỷ lệ đặc biệt nhất định. Nói cách khác, có một quy luật ảnh hưởng đến tính di truyền. Với phát hiện này, Mendel đã tạo ra khám phá vĩ đại đầu tiên trong ngành khoa học di truyền. Mỗi đặc tính kế thừa đều được quyết định bởi cặp nhân tố, theo cách nói của ông. Mỗi cặp bố mẹ xây dựng một nhân tố cho mỗi đặc tính. Một số nhân tố nhất định chiếm ưu thế, số khác lại có xu hướng lặn đi, phụ thuộc vào sự kết hợp giữa các yếu tố di truyền. Nhân tố của Mendel được gọi là gen. Đặc điểm, một từ trong thuật ngữ của Mendel, được dùng để mô tả đặc tính bị tác động của một gen độc lập, đôi khi tái xuất hiện trong 1/4 thế hệ đời con cháu. Những đặc tính không có hại như tàn nhang, nhưng cũng có thể dẫn đến nhiều căn bệnh nghiêm trọng như xơ nang. Tất cả các kiến thức đó đều đến từ nghiên cứu đậu Hà Lan thông thường. Và những thí nghiệm trên một số loài sinh vật nhỏ bé khác đã dẫn đến khám phá tiếp theo của chúng ta.